Thưa các bạn, không biết có phải vì thu là mùa mát mẻ, làm cho tinh thần con người ta phấn chấn, hứng khởi nhất trong năm, nên quyến rũ được nhiều thi nhân, từ Bắc chí Nam, từ Đông sang Tây, có nhiều cảm hứng với thi ca đến vậy. Mà không riêng gì thi ca, trong hội họa, những danh họa chứ danh, cũng có những bức họa đề đời với đề tài thu. Nào là mùa thu nước Ý, nào lá mùa thu, nào mùa thu ở xã, nào rừng thu, nào cảnh thu, nào là thu vàng, vân vân và vân vân. Về thơ, phải kể đến thi hứng của Đỗ Phủ bên Tàu xưa. Ở ta, mưa thu đất khách của Tản Đà, rồi tức cảnh chiều thu của bà Huyện Thanh Quan, rồi thu vũ, mưa thu của Hồ Xuân Hương, rồi tiếng thu của Lưu Trọng Lư, đây mùa thu tới của Xuân Diệu, và bài thơ tình cuối mùa thu của Xuân Quỳnh thì thôi rồi, không thể nào quên được. Đều là những áng thơ tuyệt hay. Thế nhưng với tôi, ba bài thu của Nguyễn Khuyến, Thu Điếu, Thu Ẩm và Thu Vịnh, đẹp như những mái đình, ngôi chùa cổ kính Việt Nam vậy. Xin đọc hầu các bạn nghe. Thu Điếu. Ao thu lạnh lẽo nước trong veo, một chiếc thuyền câu bé tẻo teo, sóng biếc theo làn hơi gợn tí, lá vàng trước gió khẽ đưa vèo. Tầng mây lơ lửng trời xanh ngắt, ngõ trúc quanh co khách vắng teo. Tự gối ôm cần lâu chẳng được, cá đâu đớp động dưới chân bèo. Thu Ẩm. Năm gian nhà cỏ thấp le te, ngõ tối đêm sâu đóm lập lòe, lưng dầu phất phơ màu khói nhạt, làn ao long lánh bóng trăng loe. Da trời ai nhuộm mà xanh ngắt, mắt lão không vầy cũng đỏ hoe. Rượu tiếng rằng hay, hay chẳng mấy, độ năm ba chén đã say nhè. Thu Vịnh. Trời thu xanh ngắt mấy tầng cao, cần trúc lơ phơ gió hắt hưu, nước biếc trông như tầng khói phù, sóng thưa để mặc bóng trăng vào. Mấy chùm trước dậu hoa năm ngoái, một tiếng trên không ngỗng nước nào. Nhân hứng cũng vừa toan cất bút, nghĩ ra lại thẹn với ông đào. Thưa các bạn kính quý, chùm thơ thu của Nguyễn Khuyến thì các bạn đều thuộc cả. Này nhân có ông thầy dạy văn nhắc tới, tôi lanh chanh đọc lại hầu các bạn thôi ạ. Cảm ơn các bạn lại một lần nữa hạ cố ghé xem. Kính chúc các bạn thân tâm an lạc, vạn sự cát tường. Thân ái kính chào các bạn.